Sáng sớm ra đây ăn nha mọi người. Ăn sáng tôi đã gọi một phần mì hoành thánh, là cái phần thứ hai ở dưới cùng bên này qua. Đó. Hôm nay hơi lạnh nha. Hôm nay có chút lạnh. Tôi bỏ thêm một phần sữa đậu nành nóng nữa mọi người. Và ở đây xếp ở trong cái tô như này. Nhìn giống như cháo. Đang lạnh. Và tắm có đi. Hoành Khánh của tôi cũng tới luôn rồi. Mì Hoành Khánh. Cái tô mì Hoành Khánh này hơi nhiều đó. Biết vậy để cây Hoành Khánh không để bên này. Bữa sáng là mì Hoành Thánh nè, sữa đậu nành. Hoành Thánh ở đây gói đẹp mọi người. Gói như là một viên vàng nhá. Hello, chào mừng mọi người quay trở lại với series 1 tháng ở Trung Quốc của Annie. Hôm nay mình sẽ đưa mọi người đi tham quan Sùng Thánh Tự Tam Tháp, hay còn gọi là Sùng Thánh Tam Tự nha. Chỗ này nằm cách thành cổ Đại Lý chỉ hơn 1 km, với Sùng Thánh Tự tựa lưng vào núi Thương Sơn, cùng 3 tòa tháp cổ uy nghiêm hướng thẳng ra Hồ Nhĩ Hải, nên là từ thành cổ thì mình đi TT đến đây cũng cực kỳ thuận tiện luôn. Sùng Thánh Tam Tự nha. Tiếng Anh là Trống Sơn Three Pagodas. Đứng đây là thấy được mấy cái tháp xíu xíu. Hay lại gần thì mọi người sẽ thấy nó to hơn. Đó là nguyên một cái khu gọi là di tích hả? Thắng cảnh to lắm mọi người. Mình mới bắt xe tới đây xong rồi bây giờ mình sẽ đi vào trong. Đây là cái cổng nha mọi người. Mình mới mua cái vé xong, vé ở đây là 75 tệ một vé. Giờ sẽ đi vào trong nha. Đó, chưa gì là thấy một cái tháp trước rồi, có 2 cái tháp nhỏ hai bên nữa mà đang có hàng cây che lại. Hình như mình đang đứng ở đây nè, cho nên mình nhìn vô thì mình sẽ thấy cái tháp ở chính giữa, còn 2 cái tháp hai bên nên lại có 2 cái hàng cây nó che chút xíu rồi. Nếu mà đi sâu vô trong mình sẽ có thêm mấy cái khu vực khác ở đằng sau của cái khuôn viên này nữa. Rồi, mình đi nha. Cái vé tham quan 75 tệ nghĩ là thấy cũng hơi sót đó mọi người. 300.000. Tại vì mình cũng không phải là quá hứng thú với lại chùa chiền hay là tháp này kia lắm, nhưng mà thôi mình đã đến đây rồi, không lẽ không đi đúng không? Mình đi cho biết. Còn nếu như mà có quay lại thì có thể là sẽ không đi những cái điểm như này nữa. Bây giờ là mình đang đi bộ thẳng vô cái tháp luôn. Ở hai bên đường đi người ta trồng cây, trồng hoa nhìn đẹp lắm mọi người. Rất là nhiều màu sắc. Mình đi vào sáng cho nên là tourist cũng còn đang ít á. Tầm thêm 1 tiếng nữa chắc là sẽ đông tourist hơn. Có một điểm du lịch ở Trung Quốc là mọi người đi không sợ đói. Tại vì ở đâu cũng sẽ có hàng quán, có đồ ăn đó, đầy đủ luôn, không sợ đói luôn á. Lên núi mà hả, núi Tuyết Ngọc Long cao 4.000 mét vậy cũng có đồ ăn. Rồi mình đi Hổ Khiêu Hiệp, trek tới đâu là đồ ăn tới đó, không sợ đói. Đi trek không cần mang đồ ăn. Đây, trước khi mình đi lên cái tháp thì mình đi qua đây xíu. Tại mình thấy người ta đang có một cái khu mà người ta treo mấy cái thẻ với mấy cái chuông này cũng hay hay. Ồ, như là mỗi cái khu vực treo những cái lời chuông cầu nguyện này á là nó có ý nghĩa. Hình như cái này là Thái Mao hả? Xoan chuyển. Không biết đọc đúng không? Đây là万事如意nè, vậy mọi sự như ý. Đó, thì mình có thể mua cái chuông xong rồi ghi những cái lời chúc của mình lên đây. Cũng hay ha. Sổ chiếu, sổ duyên là cầu dự, cầu được ước nấy. Sổ yen gì đó, sổ tỡ là đó, cầu gì được nấy đó.
Ok, bây giờ mình sẽ đi tiếp lên chỗ này để là mình đi đến gần cái tháp hơn. Rồi hình như ở đằng sau á, là nó có cái hồ hay sao á. Tòa tháp chính là Thiên Tuế Tháp, cao 69,6 m với 16 tầng, được xây dựng từ khoảng hơn 1.200 năm trước, dưới thời vua Nam Chiếu. Đây cũng là thời kỳ mà Phật giáo phát triển mạnh mẽ và việc xây dựng những cái công trình tôn giáo đồ sộ phản ánh sự phồn thịnh của vương quốc lúc bấy giờ. Hai tháp phụ hai bên thì được xây sau đó khoảng 100 năm, cao 42 m ở phía Tây Bắc và Tây Nam của tháp chính. Thì ba cái tháp này tạo nên một cái bố cục tam giác cân đối và vững chãi theo thời gian đó mọi người. Nó đường đi lên đó mọi người. Càng ngày sẽ càng đi lên gần hơn. Bên đây là mình đã thấy được cái tháp anh em bên hông mình này mọi người. Đây là một bên tháp này nè. Rồi cái tháp nhỏ bên đây. Rồi một cái tháp nhỏ bên đây. Và đây là cái tháp to ở giữa. Nhưng mà mình tưởng đâu á là nó là tháp thật. Và có thể vào trong kiểu như là cúng kiến này kia thật luôn á. Nhưng nó chỉ là một cái trụ bê tông xây dựng như vậy thôi. Chứ ở bên trong là không có cái gì hết. Giống như là những cái trụ tháp bỏ hoang vậy thôi hả? Sau khi về tìm hiểu thêm thì mình mới biết là tam tháp vốn được xây theo cái kiểu tháp gạch đặc, đóng vai trò như là một cái bảo tháp vừa để trấn yểm phong thủy mà vừa lưu giữ những cái bảo vật Phật giáo bên trong. Cho nên là dù bên ngoài nhìn như là có những cái đường gờ mái cong, hốc tường, ô cửa sổ, nhưng thật ra tất cả đều là mái giả và cửa sổ giả. Được những cái người thợ ngày xưa người ta chạm khắc trực tiếp lên thân tháp cho cái công trình này trông thanh thoát và đẹp mắt hơn. Chứ tam tháp không phải kiểu là lầu gác để người ta lên xuống hay là đứng ngắm cảnh. Thêm một điểm đặc biệt là trong suốt hơn 13 thế kỷ tồn tại thì nơi đây đã trải qua hơn 30 trận động đất lớn nhỏ. Ngôi chùa Sùng Thánh Tự mà lát nữa mình sẽ đi tham quan á, thì đã từng bị thiêu rụi trong một trận hỏa hoạn vào thời nhà Thanh. Nhưng mà ba ngọn tháp này thì vẫn không bị ảnh hưởng gì cả. Có thể nói là giữa bao nhiêu biến động của lịch sử thì tam tháp lại trở thành cái công trình cổ hiếm hoi ở đây, có thể tồn tại gần như là nguyên vẹn cho đến tận ngày nay. Ở ngoài đây thì mọi người sẽ được thấy hết toàn cảnh view của Đại Lý. Hình thì chắc không rõ lắm nhưng mọi người có thấy là cái ánh mặt trời nó đang chiếu xéo xuống. Và hôm nay mây hơi dày á, nhưng mà nó không có quá rõ, cái ánh vậy chiếu đó nó không có quá rõ. Nó sẽ thấy nó toàn cảnh thành phố Đại Lý nha. Đằng trước đây mặt tiền của cái tháp thì sẽ có ghi là cái chữ này là dòng Trân San Chuan nha mọi người. Đọc từ bên phải qua nó có ý nghĩa là mãi mãi trấn giữ núi sông á mọi người. Đây có một cái tấm bia ghi cái gì đó, viết cũng không rõ, không cần thấy rõ nữa. Cái chị đó người Trung Quốc mà còn đọc không được nữa mà mọi người. Cái này cái cây gì mà mình nhớ hồi xưa mình hay kẹp với tập đó. Mình quên rồi, mình không nhớ cái cây nó gọi là cây gì. Mình nhớ cái lá này là hồi nhỏ hay lấy đi là kẹp với tập để học giỏi nè. Mọi người hồi xưa có hay kẹp cái này giống mình không? Nhớ hồi tiểu học hay gì á là cứ hay lấy cái lá này kẹp để học giỏi. Mà học giỏi xong giờ không có làm nữa mọi người. Ở đây họ có để mấy cái bảng giải thích, nhưng mà toàn tiếng Hoa không à, nên là đọc cũng không hiểu. Đó, hai bên đều để những cái bảng giải thích.
Bắt đầu có nắng lên rồi đó mọi người. Ở đây nè, cái lúc mà mặt trời xuyên qua mây là giống hồi nãy mình thấy á, nhưng mà nó không có được rõ như này. Cái đá này là nó tạo ra âm thanh nè. Mọi người mà gõ vô cái đá này là sẽ tạo ra cái âm thanh, nên mọi người hay lấy để thử. Đây có cái rừng rồi, bước vô bên trong là đẹp quá mọi người. Còn bên đây là một cái tháp chuông. Từ cái tháp chuông này mọi người nhìn qua cũng sẽ thấy được mấy cái tháp bên đây. Đứng ở trên này thấy rõ hơn nè mọi người. Thấy rõ ba cái tháp ở bên kia hơn. Là một cái gì đó nữa mọi người. Mình không biết cái kiến trúc đó gọi là gì. Đi qua đó mới biết. Vũ gì đó. Tôi đọc được chữ Dụ và chữ Yên thôi. Là chữ Vũ đầu tiên rồi sau đó tới âm. Khi tôi nhìn cái tượng Phật mẹ Quan Âm ở trong thì tôi có thể đoán được chữ Yên ở trong đây là chữ Quan Yên, là Quan Âm. Đại Lý còn được mệnh danh là vương quốc của Quan Âm, cho nên là trong khuôn viên của Sùng Thánh Tự thì có rất là nhiều cái công trình dành riêng để thờ ngài Quan Âm. Và tòa điện mà mình đang đứng đây chính là điện Vũ Đồng Quan Âm. Bên trong điện này thì có một pho tượng Quán Thế Âm bằng đồng mạ vàng khổng lồ, cao đến 8,6 m và nặng khoảng 11 tấn. Bên ngoài nó có chữ Ta Lị là Đại Lý. Và bên đây chữ là平安喜乐là bình an hạnh phúc. Bình an hạnh phúc vui vẻ. Rất là đẹp. Ủa, đây là mẹ Quan Âm nhưng mà là một cái hình ảnh rất là khác so với những cái tượng mẹ Quan Âm mà mình thấy ở Việt Nam. Xung quanh cũng có hình, mình không biết có phải là những cái hình ảnh khác của mẹ Quan Âm luôn hay không, hay là những cái vị thật. Tại vì bên đây thì có vẻ như là thần khác nè. Sau cái tháp Quan Âm là sẽ đến cái cổng này mọi người. Mình cũng không biết nó là cổng đến đâu nữa. Ôi, cái này là một cái cổng vô đâu nữa nè mọi người. Chữ đó là chữ giống chữ Tô. Tô trong chữ cũng hơn, nhưng mà chữ kia không biết đọc. Nhưng mà nó ở giữa nó lại có cái này giống như cái kiểu mà ở trong Tự Cấm Thành mà cực bậc thang lên của vua á mọi người. Wow, công nhận cái quần thể kiến trúc ở đây là rộng thật luôn á. Ở trên thì có cái cô đang rửa. Đây là có hai con rồng. Đi lên thử nha mọi người. Đây là chỗ cái cổng. Hai bên là giống như có hai vị thần canh giữ. Từ cái kiến trúc này giống như kiến trúc ở Hoàng cung á mọi người. Sùng Thánh Tự từng là ngôi chùa hoàng gia của Vương quốc Đại Lý, được xây dựng cùng thời với Tam Tháp. Đây là cả một quần thể gồm nhiều điện thờ, không chỉ thờ Phật mà còn thờ nhiều vị thần linh khác nữa. Điều này cho thấy là đời sống tâm linh của người Đại Lý xưa rất là đa dạng và mang một cái bản sắc riêng. Nơi đây cũng từng là trung tâm tín ngưỡng và học thuật Phật giáo quan trọng trong khu vực này, nhưng mà đến thời nhà Thanh thì ngôi chùa đã bị phá hủy trong một trận hỏa hoạn lớn.
Sùng Thánh Tự ngày nay được xây dựng lại trên nền chùa cũ và hoàn thành vào năm 2005. Một điều khá thú vị là sử sách ghi lại là đã có tới 9 vị vua Đại Lý từ bỏ ngai vàng để vào đây vui y đó mọi người. Hiện tại trong chùa có tổng cộng 699 pho tượng đồng lớn, trong đó hơn 500 pho tượng được dát vàng. Nếu ghé đây tham quan thì mình nghĩ mọi người nên dành khoảng 2 tiếng để đi hết cả khu, và nhớ đi từ sáng sớm để tránh nắng với lại đông người nha. Bên đây là đền thần tài nè mọi người. Tôi đọc được chữ Thải Sảnh thôi, chữ cuối cùng tôi không đọc được. Tiếng Trung của tôi là giao tiếp cơ bản ok, hỏi đường này kia được, nhưng mà đọc chữ thôi thua. Đoán thôi, có những chữ thì nhận ra được, còn có những chữ là đáng mò. Còn có những chữ là mù luôn, nhìn giống như tôi không quen nó không quen tôi. Đó. Giờ là vô điện thần tài nha. Xin thần tài cho con nhiều sàn để con được đi Trung Quốc du lịch. Đó, mọi người nếu mà mọi người thường hay đi chùa, thích đi chùa á, mà có đi Đại Lý á, có thể ghé lên đây. Mà đi bộ hơi nhiều nha, tại vì tôi đi bộ từ ngoài vô thấy cũng nhiều á. Còn mà mấy cô bác anh chị nào mà không thích đi bộ thì họ vẫn có một cái xe bus để đưa vào, mà tôi không biết có tính phí hay không, tại hồi nãy không có hỏi. Mà thường thì tại vì tôi thích đi bộ, đi tàn, nhưng mà ở đây đi bộ thấy cũng hụt hơi đó, cũng mệt đó, tại lên dốc đi bậc thang cái kiểu. Cho nên là nếu như mọi người không quen đi bộ hoặc là không thích đi bộ thì tốt nhất là đi xe bus đi cho nó nhanh. Đây có cái sông nhỏ, cái cầu, gia đình này ngồi dễ thương ha. Đó, đây là một cái điện khác nữa, để mình sẽ vòng qua cái điện bên đó. Rồi bên kia hình như có một cái điện khác nữa hay sao á. Ở đây người ta có bán nhang luôn. Mọi người lên đây hầu như là đều sẽ mua nhang và lễ Phật. Bé này nó cũng mua nhang. Có tôi thôi. Có tôi là tôi không có thói quen dâng hương lễ Phật mọi người. Tôi thì Phật ở trong tâm. Mình sống tốt, mình sống đúng là được. Còn mấy cái mà lễ nghi, mấy cái mà nghi thức thì tôi sẽ không có theo. Mình đi tham quan là theo kiểu là đi cho biết, mở mang kiến thức, mở mang tầm mắt, biết thêm nhiều thứ thôi. Không có nghĩa là mình đi là mình sẽ phải làm theo những gì người ta đang làm. Ở đây là điện gì á? Hình như là Phật hả? Tổ hả? Buddha, Phật tổ của ngành thuốc hả? Thế nó ghi là The Medicine Buddha. Thì là Phật nhưng mà là chuyên về thuốc, trị bệnh các thứ. Nếu mọi người có bệnh hay là gì đó thì chắc là sẽ cầu nguyện ở bên đây. Và bây giờ mình sẽ vào cái điện ở chính giữa xem là gì nha. Cái điện chính đó mọi người. Cái điện này nhìn xuống là ngay chính giữa cổng luôn. Điện chính này thì không biết là thờ ai ha. Chữ tôi không đọc được. Không biết, chắc là chữ Thiên à. Một vị thần nào đó. Heavenly King Hall của Ta Hay God. Là Ta Hay hả? Ta là đại hay là hắc? Ta Hay Thiên, đại hắc thiên, đại hắc thiên sảnh. Đây là điện hộ pháp và bên trong chính giữa là tượng của hộ pháp Đại Hắc Thiên đó mọi người. Bức tượng của các vị thần hộ pháp trong điện cao tới 5,7 mét với tạo hình phẫn nộ và có 3 đầu 6 tay. Đối với người dân Đại Lý xưa thì hộ pháp Đại Hắc Thiên không chỉ là vị hộ pháp bảo vệ chánh pháp của mật tông mà còn được tôn sùng như là một vị thần bảo hộ tối cao của quốc gia nữa.
Ở xung quanh thì mọi người cũng sẽ thấy có 4 vị tứ đại hộ pháp canh giữ 4 phương hướng. Đây là cấu trúc bài trí phổ biến nhất trong các điện thờ hộ pháp Phật giáo Trung Hoa, tạo nên một cái mạng Đà La bảo hộ đó mọi người. Mọi người biết tôi nhìn mấy cái tượng thần này tôi nhớ đến cái gì không? Tôi nhớ đến bộ phim Tiểu yêu quái núi Lãng Lãng. Cái đoạn mà mấy con yêu quái mà nó giả dạng mấy cái vị thần ở trên trời cái thứ á. Xong rồi cũng giống cái bức tượng này nè. Tự nhiên nhớ tới cái đoạn đó ở trong phim. Ở đằng sau thì lại còn tiếp tục đến một cái điện khác. Nói chung là cái khuôn viên này rất là to mọi người, và rất là nhiều điện thờ luôn. Mọi người mà đi dân hương cái này chắc cũng dân không hết luôn á. Cái này là điện thờ Phật Di Lặc mọi người. Phật Di Lặc thì quen với lại Việt Nam mình. Hình tượng Phật Di Lặc cười rất là tươi. Mình không biết cái này là bằng vàng hay là bằng đồng rồi mạ vàng. Bên hông cũng có những cái bức tượng của các Phật hoặc là các thần khác nhưng mà đang tu sửa mọi người, cho nên được bọc cái khung xanh lại. Người ta đang tu sửa. Ở đằng sau đây cũng có thần. 云游四人的挂单情况，他在这儿两手合十，托着金刚降魔杵。那么来到这个寺庙云游， Chú này đang giải thích cái gì mà liên quan đến kim cang gì đó. 那这种形象挂， Trời, cái này y chang Tự Cấm Thành luôn nè mọi người. Đi nãy giờ đi hoài không hết luôn á. Chị này là hướng dẫn viên của cái đoàn du lịch người Trung. Chị mặc đồ của dân bản địa đây. Cái câu viết trên tường này là Nam Mô A Di Đà Phật, nghĩa là Nam Mô A Di Đà Phật các mọi người. Một câu niệm Phật. Ôi, cái góc này đẹp quá. 要是你老板卖股先把讲出，你小不点。 Ở đây mình thấy ghi là điện Phật 11 mặt hả? Có 11 gương mặt. Đây là điện thờ Quán Thế Âm thập nhất diện, tức là Quan Âm có 11 mặt, tượng trưng cho năng lực thần thông quảng đại, có thể nhìn thấu mọi phương hướng để cứu khổ cứu nạn chúng sinh đó mọi người. Xung quanh pho tượng chính cao 9 mét là Quan Âm Bát Hóa Thân, gồm 8 hóa thân khác nhau của Quán Thế Âm Bồ Tát. Mỗi hóa thân lại mang một hình tướng và ý nghĩa riêng đó. Vẫn còn luôn mọi người. Cái này thật sự là một cái endless, một cái chùa không hồi kết endless. Càng đi là càng không hết. Mới đầu đi vô cái Sùng Thánh Tam Tự là mình tưởng là chỉ có ba cái tháp lên vậy là hết rồi đúng không? Không, ở đằng sau ba cái tháp đó nó là một cái quần thể di tích hả? Một cái quần thể chùa, đền, điện rất là lớn, khổng lồ. Đi mãi không hết. Đây là cái điện chính cuối cùng, và cũng là cái điện lớn nhất, có nhiều tượng Phật nhất, và là những cái tượng Phật lớn nhất. Wow, mấy cái tượng ở đây thật lớn luôn á mọi người, rất là lớn.
bên rồi sẽ có những cái điện nhỏ nữa. Nè, đây là mấy cái xe bus điện mà nãy mình nói là nếu như mà mọi người không muốn đi bộ như mình hồi nãy giờ đi á, thì mọi người vẫn có thể ngồi cái xe này để người ta chở. Có một cái cung đường tham quan là đi bằng xe bus. Bên đây là mọi người có thể treo những cái dây cầu nguyện, viết những cái lời ước của mình. Có một cô người nước ngoài đang ngồi viết lời cầu nguyện, lời chúc, để lát cô sẽ treo lên. Đó, ở đây mọi người nhìn mấy cái mái ngói màu cam nhìn giống Tử Cấm Thành không? Tưởng đâu là đi lại Cốt Cung lần nữa rồi đó. Ở đằng sau này vẫn còn nha mọi người, vẫn còn những cái điểm tham quan khác. Trời ơi, đi hết nguyên một cái dọc này giống như tôi cảm giác tôi đi từ cái quận này qua cái quận khác ở Sài Gòn luôn á. Tiếp tục đi, mình sẽ gặp cái hồ nước có hình tượng Phật lúc nhỏ. Mọi người đoán xem là con chim này nó có bắt được con cá nào không? Không có con nào nó bơi gần con chim đâu. Ê, có một con rùa. Một con rùa nó ngoi lên kìa. Nó ngoi lên nói gì với con chim xong cái em đi. Lại tiếp tục, sau khi đứng một hồi ngắm con cá, ngắm con chim xem nó có bắt được con cá nào hay không, thì cuối cùng là nó đã bắt được một con cá mọi người. Quá ghê. Tôi cũng phải đứng đó đầu 15-20 phút để tôi xem kết quả của nó như nào đó mọi người. Không biết là đến đây thì còn cái gì nữa hay không, hay là hết rồi. Trời hơi nắng nha, mà vừa nắng mà vừa lại có hơi lâm râm một vài giọt mưa nữa, nên tôi lấy nón tôi đội lên. Hình như tới đây là hết rồi mọi người, là mình phải đi ngược trở lại cái đường ra. Tại đây người ta đã rào bản hết rồi, đây là tới chỗ xả nước rồi. Vậy là đó, đây là kết thúc chương trình. Nhưng mà tôi vẫn chưa tìm thấy được cái hồ mọi người. Đây người ta nói có cái hồ phản chiếu
3 cái tháp là nó phải ở phía ngoài cơ. Tôi đã đi quá sâu vào bên trong rồi. Bây giờ sẽ đi ra lại nha. Sẽ đi ngược ra lại cái đường vào lúc nãy để đi ra ngoài. Rồi đi xuống lại nha mọi người. Đi xuống lại để đi ra về. Đi xuống thì sẽ có một cái view toàn cảnh mà nhìn từ trên xuống đó, thì nó sẽ đẹp hơn là lúc mình đi lên. Hy vọng là vậy. Là tại vì hôm nay trời nó cũng hơi mây mù nhiều quá, nên tầm nhìn xa nó cũng giới hạn. Trời mưa nha mọi người, cho nên là gió thổi quá. Đi xuống lại đi ngang qua cái bức tường. Hồi nãy bên kia là cát tường, bên đây là rủi, là Như Ý. Ngưỡng hoa viên nè mọi người. Trời sắp mưa rồi, thấy có mấy giọt rồi đó, đó lớn nữa cho nên tôi phải chơi cho sớm. Chứ không ơi, không có đem theo dục cái thứ. Mưa xuống cái thấy cũng mệt nha. Nên là tôi sẽ tranh thủ đi nhưng mọi người sẽ không có quay nhiều nữa. Tại vì hồi nãy lên được cũng quay nhiều rồi. Bây giờ lo đi xuống, đi ra cho nhanh. Với lại tôi cũng đang bị hết ổ cứng thẻ nhớ mọi người. Bây giờ quay nhiều quá, đi 1 tháng quay quá nhiều luôn. Bây giờ là máy tính cũng full mà cái ổ cứng 1TB đem theo cũng full. Là cũng đã xóa bớt rồi đó. Mấy lúc rảnh ở khách sạn là đã view lại coi cái nào không cần được xóa bớt rồi, nhưng mà bây giờ full hết rồi. Nên tôi cũng không còn nhiều dung lượng, hạn chế quay. Hẹn gặp mọi người. Chỗ này là có bán cơm chay nữa nè mọi người. Nếu mà mọi người muốn ăn cơm chay thì có thể ăn cơm chay ở đây luôn. Tôi có nhìn sơ qua đồ ăn thì tôi thấy đồ ăn chay hơi nhiều giò, có nhiều thịt bò, và trời sắp mưa cho nên tôi sẽ tranh thủ về lại Cổ Trấn để tại vì chiều nay tôi cũng làm việc mà, lỡ nó mưa thì còn về tới khách sạn mà làm việc nữa, cho nên là thôi cứ về trước đi, rồi ăn uống gì thì ăn ở gần khách sạn luôn. Cái tháp Quan Âm bây giờ mới thấy đó, mọi người có thể lên tháp để nhìn ra bên kia, bên ngoài là 3 cái tháp Sùng Thánh Tam Tự đó. Hồi nãy tôi đi vô nhưng mà tôi không có lên, tại lúc đó cái kính nó tối quá nên tôi không nghĩ là sẽ thấy được, mà bây giờ tôi thấy là có thấy được nè. Chắc là tôi sẽ đi vô, tôi lên trên tôi nhìn cái rồi tôi đi ra. Đây là view từ trong cái tháp chuông đó mọi người. Còn tầng trên nữa. Ở bên trong cái tháp chuông này là người ta bán đồ. Đồ lưu niệm này kia đó.
Tôi đã đi tới cái chỗ hồi nãy là cửa vô nè mọi người. Đây là cái exit phía nam, hướng ra phía nam. Nó có hai hướng là phía nam với phía bắc. Mọi người có thể chọn exit phía nào cũng được. Phía nam thì hình như có một cái hồ to, cho nên mình exit phía nam là sẵn mình đi ngắm cái hồ luôn. Đó, cái hồ này thôi đó. Giờ là đi ra luôn. Cái lối ra cũng dễ thương quá ha. Đó là hết một buổi sáng đi Sùng Thánh Tam Tự nha mọi người. Bây giờ mình sẽ về và làm việc. Chiều nay mình vẫn còn làm việc. Không biết là đi bên đây gần hơn hay đi bên đây gần hơn này. Thôi đi bên đây để cho gần. Bây giờ thì đi về thôi. Cổng ra. Ở đây bán đồ giống như ở trên Shangri-La mọi người. Hay là cổng ra là mình đi ngang ra một cái giống như là cái chợ. Này ở Việt Nam mình gọi là chợ Chùm Hổm. Rồi, kết thúc ngày hôm nay. Kết thúc buổi sáng hôm nay chứ. Mấy cô ở đây bán trái cây quá trời luôn. Cuối cùng là tôi mua 4 trái quýt mọi người. Tại vì quýt ngọt. Nãy cô cho tôi ăn thử cái trái này quên, tự nhiên quên tên. Hơi chua. Nên cuối cùng là tôi đã mua quýt. Rồi, bây giờ là chính thức thật sự. Bye bye Sùng Thánh Tam Tự và đi về nha. Đang mua trái cây. Đang mua trái cây mà hình như chỗ này bị dân phòng mà hốt. Chiều tối làm xong việc thì mình rủ Vân Anh đi thử món cá chua cay. Hôm trước đi dạo mình tình cờ thấy quán này khách xếp hàng đông lắm, nên là hôm nay mình quyết định quay lại thử xem là ngon như thế nào. Với lại đây cũng là món đặc sản khá nổi tiếng ở Đại Lý, vì cá được đánh bắt trực tiếp từ hồ Nhĩ Hải luôn. Mua mỗi thứ một chin là nửa ký của mình đó mọi người. Mình sẽ ăn cái quán này nè mọi người, là ăn cái món cá chua cay Son La Yu. Quán này hot lắm nha mọi người. Hôm qua tôi thấy xếp hàng đợi dàn dài luôn. Hôm nay tụi tôi đến sớm là vẫn đợi nha. Nhưng mà may là đợi là số đợi đầu tiên. Còn bên đây đang mấy bàn đợi nè. Chắc sắp đến lượt tụi tôi rồi. Ở đây là người ta bán cá tươi á. Có hồ cá lúc này mình sẽ chọn cá, xong rồi bán theo ký. Nó mà ta mà. 最小的了，最小的了。哎，我看一下它。最小的了。哎，对，好大68原地鸡，对不对？对， Đây là 100 mét. 那边基本上靠近3斤了，你看一下。没有别的鱼吗？Oh my god， 太大了，就是没有小的吗？最小的了，这个。 Cuối cùng đã có bàn rồi mọi người ơi. Đây là跟我们上次去的土豆粉不太一样。Ở đây nó khác với lại ở bên Lệ Giang. Hôm bữa bên Lệ Giang ăn cái thủ tô phận là khác. Wow. Cũng to nha. Hồi nãy tôi mở sớm quá nó văng ì xèo hết rồi mọi người. Cái xong cô lại đóng lại bảo phải chờ thêm chút nữa. Văng quá trời văng lung là bây giờ nó bốc khói nghi ngút. Mà nghe mùi thơm lắm nha. Thì cái con cá tụi tôi mua lớn quá mọi người. Tôi nghĩ là hai đứa ăn không có hết. Cho nên tôi chưa gì tôi đã xin một cái hộp. Thì có gì tôi bỏ trước nửa con vô đây. Ăn nửa con thôi rồi lỡ mà ăn không hết thì cái nửa con này nó còn mới nguyên á, mình lấy ra lúc đầu á, mình đem về mình cho mấy bạn ở trong homestay ăn.
chứ không phải là mình bỏ nguyên con mình ăn xong rồi còn dư một nửa mới đem về cho người ta. Xin trước. Nãy giờ tôi đợi rất là lâu rồi đó, tôi muốn ăn lắm rồi đó. Đói mèo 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 mèo.1分钟。 Để tao giơ cái máy này lên chắc cả chục lần rồi đó, nhưng tao vẫn chưa được mở cái nắp này ra để ăn. Tôi đói lắm rồi, 1 phút dài như tưởng 1 năm. Chú nói đợi 1 phút nữa mọi người. Để qua bên kia nè, để cái nắp bên kia. Hấp dẫn cho mọi người. Ê, gì vẫn chưa được ăn đâu. Nãy giờ là tụi tôi rồi ok, bây giờ sẽ bỏ một nửa ra trước nha. Trời ơi, mà nó đang nóng thì sợ bỏ vô hộp nhựa, chắc chỉ múc ra dĩa trước. Chứ bỏ vô hộp nhựa nó. Tại sao hồi nãy thấy cái con nó lớn mà nhìn nó cũng không lớn lắm đâu. Thì tôi sẽ múc một ít ra cái dĩa này trước để cho nó nguội rồi lát tôi. Em có ăn cái đầu không? Hay là chị để cái đầu vô cái hộp? Dạ em ăn đầu. Thì chị múc ra trước. Cái phần này nếu như ăn không hết thì mang về, còn nếu ăn hết thì ăn. Nhiều lắm chị. Rồi bỏ rau vào đi. Ê, không bẻ nhỏ ra chứ, cái này to quá. Lát nữa ăn khó. Bẻ nó thành đôi á, cho dễ ăn. Bỏ nấm vô nữa, nấm nó lâu chín. Bỏ một nửa thôi. Rồi bỏ hết rồi. Có gì tao múc ra cái dĩa này luôn. Mà cái nước hơi ít nhỉ? Hơi ít nước. Bỏ luôn cái nấm này vô luôn đi. Tay chị đang bận. Đây không phải nấm. Nấm thôi chứ là cái gì? Đây là cái sang dao. Là cái một cái thứ mà nhiều cái khác của nó lại một cái khác. Kim chi không? Kim chi cái đó bỏ sau cũng được, cái đó nhanh chín hơn không? Bỏ nhiều, bỏ sớm quá nó bị nhũng. Đây là mình cá mình ăn trước đi chị ạ. Đúng rồi. Có thể ăn cá trước, rồi mấy cái nấm này đợi cho nó chín. Để chị... Nè cá này. Thật ra cũng không quá nhiều đâu, hồi nãy mình sợ nhiều nhưng mà chắc chị nghĩ là vừa. Cứ để ra trước thì cho chắc ăn. In case thôi. Ngon lắm cả. Sao chú này kêu cá này ít xương không xương? Người ta Đây thấy là cá chê, ít xương hả? cũng xương mà. Ăn cá nha, review ăn cá. Cá là ngon nha mọi người. Nói chung là vị ngon. Mà cá này là 68 tệ, một nửa ký, một chin. Mà cái này là con cá này tới 2,2 kg rồi. Là đã nhân lên. Biết làm toán. Bấm máy. 88 nhân 2.2. 240.000, 50.000 một cân. 88 nhân 2.2. 149 là 150 tệ. 150 tệ mà nhân cho 4.000 là 600.000. 600.000 Việt Nam đồng. Thì ví dụ như em đi ăn ở Việt Nam, em ăn người Hàn cũng là 3-4-5 ngàn rồi. Ăn coi đặc sản Vân Lan. Mọi người có thể đến điểm này nha. Nếu mà đi đông người thì sẽ ok. Ở đây nó sẽ có nhiều loại cá khác nhau và giá tiền khác nhau mọi người. Hồi nãy chú đã recommend cho tụi tôi cái loại cá này cũng là cái cá mắc tiền nhất luôn, là 68 tệ một chin đấy, 1 cân. Chứ nó sẽ có những cái loại cá mà 28 tệ rồi 58 tệ nữa. Mà tôi thấy cái cá này ăn á, cái thịt nó dai dai, còn cái da nó béo béo, giống như kiểu cái da nó giống cái da cá hú. Ở nhà hay ăn cá hú kho. Còn cái thịt của nó thì hơi dai dai mềm mềm. Kiểu ra cũng nó ngon, cũng ngọt.
Còn mấy cái cá khác thì tôi không biết, mà tên cá này tôi cũng không biết luôn. Nói chung là con cá mắc tiền nhất ở đây. Rất là ngon. Cái nước xoan la là chua ngọt, chua cay này nó cũng không có cay quá mà nó cũng không có chua quá, nó vừa, mà nó cũng không có quá là nhiều gia vị, nó vừa phải, đủ ăn. Cuối cùng thì món cá này ngon ngoài mong đợi luôn, mà thực ra thì lúc nấu lên phần cá nó cũng không nhiều như là mình tưởng, nên là hai chị em ăn một mạch hết sạch, không còn dư để mang về nữa. Mọi người có dịp đi Đại Lý thì nhớ thử món này nha. Tụi tôi mới đi ngang qua quán này giờ mới phát hiện đây là cái quán mà em của Tạ Chi Giao trốn gia đình đi làm thêm á mọi người. Hèn chi thấy mà mọi người hồi nãy ở đây đợi bàn cũng đông lắm. Giờ còn có một cặp đợi thôi, là cái quán lẩu mà đi làm thêm xong rồi bị bà nội tới. Đâu? Này là cái cảnh ở trong quán nè. Đúng rồi. Thì ra là quán này. Ngày mai mình sẽ qua đây ăn. Nhưng mà đây là ăn lẩu nữa, mấy ngày liên tục ăn lẩu. Đó, buổi tối ở trấn á, nó nhộn nhịp vậy đó mọi người. Thành cổ Đại Lý nó to lắm. Tụi tôi đi biết nhiêu rồi mà vẫn chưa đi hết. Wow, cái cây này đẹp quá nè, xòe ra. Ủa, sao con bé này nó lại xuống dưới đây? Ở dưới đây có nước mà nó lại xuống dưới đây nó đạp xe vậy? Cái cây này đẹp không nè? Qua đây. Cái cây này to đẹp quá mọi người. Cái cây to ghê á. Không biết cây gì, tại vì giờ thấy toàn là hoa kiểu nở nhỏ này nè, chưa có nở. Kiểu cái nụ không à. Hay là nụ lá ta? Nó không phải là nụ hoa mà búp lá. Nó là một phần của cái thành cổ Đại Lý luôn á. Mình là chỉ mới đi có một đoạn nhỏ thôi. Mới đi ăn xong cái nồi xoa la dũi rồi cá chua cay đó, no quá, no kinh khủng. Bây giờ tụi tôi sẽ đi bộ về để nghe hát. Ở gần khách sạn của tụi tôi có một cái chỗ nghe nhạc vui lắm mọi người, mà có bạn nó hát hay nữa, nên sẽ đi nghe cái nhạc nha. Ok. Lại quay lại cái thành ngày hôm qua đã đi ngang, sáng nay cũng đi. Còn khuôn mà. 不如早就把我向外推，彻底。 Vậy là một ngày thật chill ở Đại Lý cũng khép lại tại đây. Mình rất vui và cảm ơn mọi người đã luôn theo dõi, đồng hành cùng mình trong suốt hành trình cho đến tận tập này. Ở tập sau mình sẽ thuê xe máy và vi vu các điểm khác nhau ở Đại Lý như cổ trấn Hỷ Châu nè, và check in ở Đại lộ Thương Nhĩ. Mọi người nhớ đón xem tập tiếp theo nha.